Ông Tập cảnh báo về căng thẳng như thời chiến tranh lạnh ở châu Á. Ông Blinken, Mỹ và đồng minh sẽ hành động để bảo vệ Đài Loan. 13 quan chức Mỹ thảo luận gì trong chuyến thăm bất ngờ tới Đài Loan? Người Đài Loan diễn tập sơ tán khỏi vùng thảm họa hạt nhân. Nga và NATO có thể đối đầu vì vấn nạn di cư ở biên giới Belarus. Người Mỹ bất mãn khi lạm phát cao nhất 31 năm, tỷ lệ tín nhiệm ông Biden giảm mạnh. Nổ giảng đường ở Cameroon, 11 sinh viên bị thương. Bị cáo 18 tuổi bật khóc trong phiên xét xử vụ nổ súng gây xôn xao nước Mỹ. Khám phá bí ẩn kỳ này, khoa học ngỡ ngàng với vụ động đất sâu nhất mọi thời đại, vốn được cho là không thể xảy ra. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Khu vực châu Á-Thái Bình Dương không nên trở về giai đoạn căng thẳng thời chiến tranh lạnh. Đó là tuyên bố của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trước thềm cuộc gặp gỡ trực tuyến với Tổng thống Mỹ Joe Biden, dự kiến tiến hành sớm nhất vào tuần tới. Ông Tập đã gửi video phát biểu đến diễn đàn CEO bên lề thượng đỉnh APEC, khẳng định rằng việc vẽ ra các ý thức hệ hay hình thành những vòng tròn nhỏ địa chính trị sẽ cầm chắc thất bại. Ông nói, châu Á-Thái Bình Dương không thể và không nên lặp lại sự đối đầu, chia rẽ như thời chiến tranh lạnh. Theo Reuters, phát ngôn của ông Tập rõ ràng ám chỉ nỗ lực của Mỹ và đồng minh, bao gồm các thành viên Bộ Tứ Kim Cương, để chống lại sự trỗi dậy về quân sự và kinh tế của Trung Quốc. Quân đội Trung Quốc hôm thứ Ba 9 tháng 11 khẳng định đã tuần hành sẵn sàng chiến đấu nhắm thẳng hướng eo biển Đài Loan sau khi Bộ Quốc phòng nước này lên án phái đoàn Quốc hội Mỹ bất ngờ ghé thăm hòn đảo tự trị. Mặt khác, nỗ lực trao đổi ngoại giao với Trung Quốc ngay từ đầu nhiệm kỳ chính quyền ông Biden đã khiến một số đồng minh khó chịu. Dù vậy, quan chức Mỹ tin rằng việc trao đổi trực tiếp với ông Tập là cách tốt nhất để ngăn cản hai nền kinh tế lớn nhất thế giới bị cuốn vào vòng xoáy giao tranh. Mỹ và các đồng minh sẽ hành động nếu Trung Quốc dùng vũ lực thay đổi hiện trạng ở eo biển Đài Loan. Đó là tuyên bố của Ngoại trưởng Antony Blinken vào hôm thứ Tư, 10 tháng 11, dù không làm rõ hành động ở đây là gì. Ông Blinken phát biểu tại diễn đàn được tổ chức bởi báo New York Times về việc Mỹ có can thiệp để bảo vệ Đài Loan sau khi Trung Quốc tấn công hay không. Ngoại trưởng lặp lại những tuyên bố lâu dài về vai trò của Washington trong việc hỗ trợ củng cố năng lực phòng vệ của Đài Loan, tuân theo quy định của luật pháp Mỹ. Và tôi nghĩ rằng chúng ta không đơn độc trong quyết tâm này để đảm bảo giữ gìn hòa bình và ổn định tại khu vực đó, ông Blinken nói thêm. Ngoại trưởng nhấn mạnh, có rất nhiều quốc gia trong và ngoài khu vực đều nhìn nhận việc đơn phương dùng vũ lực thay đổi hiện trạng ở eo biển sẽ tạo ra mối đe dọa khổng lồ đối với an ninh và hòa bình. Vì vậy, họ cũng sẽ hành động. Trước đó, Tổng thống Joe Biden gây tranh cãi cực độ khi khẳng định Mỹ sẽ giúp bảo vệ Đài Loan nếu Trung Quốc tấn công. Những phát biểu này dường như xa rời khỏi sự mơ hồ chiến lược của Mỹ về vấn đề Đài Loan. Nhưng sau đó, Nhà Trắng nhanh chóng đính chính. Ông Biden không phải tỏ dấu hiệu về sự thay đổi chiến lược. Dù vậy, nhiều nhà phân tích cho rằng ông Biden có chủ đích nói thẳng như vậy chứ không phải lỡ lời. Một nhóm nghị sĩ Mỹ đang có chuyến thăm bất ngờ đến Đài Loan và đã gặp hàng loạt quan chức cấp cao, bao gồm lãnh đạo Thái Anh Văn. Các bên thảo luận về mối đe dọa quân sự ngày càng nguy hiểm từ Bắc Kinh. Phái đoàn Mỹ có 13 người, gồm 4 thượng nghị sĩ và 2 dân biểu, đều thuộc đảng Cộng Hòa. Họ tới Đài Bắc trên máy bay C-40A của Hải quân Mỹ vào hôm thứ Ba, 9 tháng 11 mà không công bố trước. Theo truyền thông địa phương, lãnh đạo phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính đã tiếp đón phái đoàn Mỹ đến thăm cơ quan này. Trước đó, Trung tướng Yang Jin-si, sếp tình báo Đài Loan, đã trao đổi thông tin ngắn gọn với phía Mỹ về hành động gây áp lực tăng cường của quân đội Trung Quốc đối với hòn đảo. Gần đây nhất vào thứ Tư 10 tháng 11, Bắc Kinh tiếp tục gửi 6 máy bay chiến đấu tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, gồm 4 tiêm kích, 1 máy bay trinh sát điện tử và 1 máy bay cảnh báo sớm. Phái đoàn Mỹ gồm 2 thượng nghị sĩ John Cornyn, bang Texas và Mike Crapo, bang Idaho. Những quan chức từ lâu đã ủng hộ mạnh mẽ Đài Loan. Họ đứng sau đề xuất về đạo luật răn đe của Đài Loan, công bố ngày 4 tháng 11, kêu gọi phân bố 2 tỷ đô la mỗi năm cho Đài Loan từ năm 2023 đến năm 2032. Khoản tiền này sẽ giúp cho hòn đảo đào tạo binh sĩ và trang bị khí tài hiện đại, bao gồm vũ khí siêu thanh. Thượng nghị sĩ Crapo cho rằng Bắc Kinh đang gia tăng sức mạnh quân sự để thu phục Đài Loan, và điều đó gây hiểm họa đối với an ninh khu vực và nền ngoại giao quốc tế. Ông nói, Đài Loan phải cải thiện năng lực chiến tranh phi đối xứng để bảo vệ chính mình khỏi tham vọng bá quyền của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Trước đó, Đài Loan từng tuyên bố muốn trở thành pháo đài biển để ngăn cản Bắc Kinh thôn tính khắp vùng biển rộng lớn và có ý nghĩa chiến lược quan trọng hàng đầu thế giới. Đài Loan diễn tập ứng phó khẩn cấp với sự cố hạt nhân ở khu vực bờ biển Đông Bắc từ thứ Tư, 10 tháng 11. Cuộc diễn tập tiến hành trước thềm trưng cầu dân Ý vào tháng 12, việc chính quyền có nên tiếp tục kế hoạch xây dựng nhà máy năng lượng hạt nhân thứ tư hay không. Hơn 100 cư dân thành phố Tân Bắc đã diễn tập sơ tán và được cung cấp thuốc potassium iodide dùng để chữa trị cho những người gánh chịu thảm họa nguyên tử. Sau khi sơ tán bằng xe buýt đến địa điểm an toàn, 100 cư dân Tân Bắc học cách tự giải độc phóng xạ cho bản thân theo hướng dẫn của nhân viên cứu hộ. Đợt diễn tập tiến hành giữa lúc có nhiều lo ngại về hai nhà máy hạt nhân chỉ cách quận Kim Sơn, thành phố Tân Bắc chưa tới 3 cây số. Hai nhà máy hạt nhân này cung cấp gần 13% điện năng cho hòn đảo. Vấn nạn làn sóng di cư khổng lồ ở biên giới Belarus có khả năng sẽ trở thành một cuộc khủng hoảng chính trị, kéo theo cả Nga lẫn NATO vào cuộc. Những lệnh trừng phạt từ Liên minh châu Âu EU với Belarus có khả năng sẽ mở rộng, trong bối cảnh EU cáo buộc Minsk sử dụng người di cư như một đòn trả đũa. Trong khi đó, để thể hiện sự ủng hộ với đồng minh lâu năm Belarus, Nga đã thực hiện bước đi hiếm hoi, điều động 2 máy bay ném bom chiến lược có khả năng hạt nhân tuần tra không phận Belarus trước động thái của Nga. Một quan chức Liên minh EU cho biết, Ba Lan đã thông báo ngắn gọn cho các đồng minh NATO tại một cuộc họp kín và khối liên minh cam kết ủng hộ Ba Lan. Theo báo cáo, những người di cư từ Trung Đông, Afghanistan và châu Phi bị mắc kẹt ở Belarus đã nhiều lần cố gắng tìm đường đến Ba Lan trong đêm. Đáp lại, Ba Lan thông báo rằng họ đã tăng cường lực lượng phòng vệ ở biên giới. Trưởng ban Nhân quyền Liên Hợp Quốc Mikhail Bachelet kêu gọi các quốc gia giảm căng thẳng và giải quyết cuộc khủng hoảng không thể chấp nhận được đang diễn ra khi hàng trăm người di cư bao gồm cả đàn ông, phụ nữ và trẻ em phải trải qua những đêm lang thang dưới thời tiết buốt giá mà không có chỗ trú, thức ăn, nước uống, cũng không thể tiếp cận các dịch vụ chăm sóc y tế. Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel kiên quyết đổ lỗi khủng hoảng di cư về phía Belarus. Ông nói, chúng ta đang đối mặt với sự trả đũa tàn khốc nhằm vào biên giới EU. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng đã cảnh báo Mỹ sẽ tiếp tục gây áp lực lên Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko. Trong khi đó, Tổng thống Lukashenko và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đổ lỗi ngược cho EU. Lạm phát tại Mỹ đang có mức cao nhất trong vòng 31 năm và ít có dấu hiệu giảm xuống vào năm 2022 do chuỗi cung ứng trên toàn cầu đều gặp khó khăn. Chỉ số giá tiêu dùng đã tăng 6,2% trong tháng 10 so với năm ngoái, cao nhất kể từ năm 1990. Người dân phải chi trả nhiều hơn để mua nhiên liệu và thực phẩm. Trên thị trường lao động, tiền lương đã tăng lên để thu hút mọi người quay lại làm việc, giải quyết tình trạng thiếu hụt trầm trọng do Covid-19. Kết quả là tuần trước, số người Mỹ nộp đơn yêu cầu trợ cấp thất nghiệp đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 20 tháng. Thế nhưng, lạm phát cao đã làm xói mòn lợi ích của việc tăng tiền lương. Một báo cáo khác của Bộ Lao động cho thấy lương thực tế sau khi trừ lạm phát đã giảm 0,5% trong tháng 10 so với tháng 9. Hiện trạng nói trên tạo ra rủi ro chính trị cho Tổng thống Joe Biden khi nhà lãnh đạo Mỹ tụt dốc không phanh về tỷ lệ tín nhiệm do người dân ngày càng lo ngại về nền kinh tế. Áp lực lạm phát tăng lên cũng sẽ ảnh hưởng tới chính sách của Cục Dự trữ Liên bang Fed. Dù vậy, Chủ tịch Fed Jerome Powell và Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen đã khẳng định sức ép giá cả chỉ là tạm thời và liên quan đến Covid-19. Họ cho rằng lạm phát có thể quay về mức bình thường trong năm tới, khi nút thắt cổ chai về nguồn cung bắt đầu được tháo gỡ. Thiết bị phát nổ khiến ít nhất 11 sinh viên bị thương hôm thứ Tư, 10 tháng 11 ở trường đại học Buena, miền Tây Cameroon. Thiết bị được ném lên giảng đường giữa lúc các nhóm ly khai nói tiếng Anh có xung đột với lực lượng chính phủ. Các nạn nhân có tình trạng ổn định, phía ban giám hiệu cho biết, nhưng từ chối nêu quan điểm về thủ phạm đứng sau. Khuôn viên trường bị phong tỏa, các sinh viên nhanh chóng trở về nhà. Hai nguồn tin an ninh nói với Reuters, giới chức nghi ngờ nhóm ly khai nổi loạn đứng sau vụ việc. Đây là phía đã bất đồng với chính phủ hơn 4 năm nay. Khủng hoảng nhen nhóm khi cộng đồng nói tiếng Anh ở miền Tây Bắc và Tây Nam vào đầu năm 2016 cho rằng họ bị chính phủ với đa số người nói tiếng Pháp gạt ra bên lề xã hội. Làn sóng phản đối của giáo viên và luật sư nhanh chóng bùng phát bạo lực, tuy nhiên bị lực lượng an ninh chính phủ đàn áp. Hậu quả khiến cho hơn 3.000 người tử vong và gần 1 triệu người mất nhà cửa. Vụ việc ở giảng đường vào hôm thứ Tư là cú nổ thứ hai gây chấn động khu vực Buena. Ngày 8 tháng 11, một tài xế taxi đã thiệt mạng trong thảm kịch tương tự.
Phiên xét xử Kyle Rittenhouse, 18 tuổi, đang gây ra xôn xao dư luận nước Mỹ. Bị cáo bật khóc khi tự bào chữa ở tòa án bang Wisconsin vào hôm thứ Tư 10 tháng 11, liên quan hai cáo buộc giết người. Rittenhouse cho rằng một trong các nạn nhân đã đe dọa sát hại mình và anh bị phục kích nên buộc lòng phải tự vệ, khai hỏa khẩu súng trường kiểu AR-15. Vụ việc xảy ra giữa làn sóng biểu tình phản đối bạo lực cảnh sát đối với người da màu ở thành phố Kenosha vào ngày 28 tháng 5 năm 2020. Trong ngày hỗn loạn hôm đó, bị cáo 17 tuổi đã nổ súng khiến 2 người thiệt mạng và 1 người khác bị thương. Luật sư đã hỏi dồn bị cáo 18 tuổi về chi tiết lần chạm trán cuối cùng với Russell Bellam, 36 tuổi, người đã đuổi theo cậu thanh niên, khiến cậu quay lại và nổ 4 phát súng gây thương vong, theo video quay lại diễn biến sự việc. Luật sư chất vấn, liệu anh có bắn Russell Bellam nếu ông ấy không đuổi theo anh và cố gắng lấy khẩu súng của anh hay không? Khi ở hiện trường, anh đã nghĩ gì? Đã lên kế hoạch gì? Việc gì có thể sẽ xảy ra? Bị cáo đáp, không kịp được cảm xúc. Vâng, dự định là tôi đến hiện trường để sơ cứu. Tôi cũng mang theo hộp thuốc màu cam của mình. Ông ta đã la hét và đe dọa sẽ đâm tôi. Bị cáo khai rằng Russell Bellam đã đe dọa cậu 2 lần trước khi bị bắn tử vong ở bãi đỗ xe ở thành phố Kenosha. Vụ việc thu hút sự quan tâm lớn nhất của dư luận từ năm 2013 về trường hợp tự vệ dân sự liên quan đến một thiếu niên mới 17 tuổi khi xảy ra vụ án. Các phiên tòa sẽ tiếp tục kéo dài. Cũng vào hôm thứ Tư, thẩm phán liên bang đã tuyên mức án nghiêm khắc nhất từ trước tới nay đối với một cá nhân tham gia vào vụ tấn công Điện Capitol ngày 6 tháng 1. Theo đó, Scott Fairlamb, người tự quay video bản thân lăng mạ, xô xát và đấm vào các cảnh sát, đã bị tuyên án 41 tháng tù giam. Fairlamb vào tháng 8 đã nhận tội hành hung cảnh sát. Trong phiên tòa vừa qua, anh ta thể hiện cảm xúc mạnh, nói rằng hiện chỉ có nỗi hối hận về những hành động của mình làm ô danh gia đình. Tòa tuyên phạt 41 tháng tù, trong khi công tố viên đề nghị 44 tháng. Khoảng 700 người đang bị khởi tố do tham gia vào vụ tấn công Điện Capitol. Hiện 120 người bị buộc tội, hàng chục người đã bị tuyên án. Mưa lớn ở nhiều địa phương ven biển Sri Lanka và bang Tamil Nadu, miền Nam Ấn Độ, đã khiến ít nhất 25 người tử vong, hàng ngàn ngôi nhà bị phá hủy, giao thông bị đình trệ. Riêng tại Sri Lanka, 20 người qua đời trong mấy ngày gần đây, chủ yếu do đuối nước. Ngoài ra, 5 người bị thương do các vụ sạt lở. Áp thấp nhiệt đới là nguyên nhân của đợt mưa kinh hoàng hiện giờ. Áp thấp dự kiến di chuyển về bang Tamil Nadu vào chiều nay. Cơ quan khí tượng Ấn Độ đã ban hành mức cảnh báo đỏ đối với nhiều khu vực bang Tamil Nadu và bang lân cận, khuyến cáo ngư dân không đi biển. Chính quyền bang đã sơ tán hàng trăm người ở vùng trũng, cũng như phân phát thức ăn cho những ai chịu ảnh hưởng của mưa bão. NASA và công ty SpaceX của tỷ phú Elon Musk tiếp tục bắt tay phóng tàu chở 4 phi hành gia lên đường tới trạm vũ trụ quốc tế vào cuối ngày thứ Tư, 10 tháng 11. Trong nhóm bao gồm một nhà du hành không gian kỳ cựu và 2 người trẻ tuổi, được NASA lựa chọn cho nhiệm vụ thám hiểm mặt trăng sắp tới. Phương tiện phóng do SpaceX chế tạo, gồm tên lửa đẩy 2 tầng Falcon 9, đã đưa vào tàu vũ trụ Crew Dragon phiên bản bầu trời đêm từ trung tâm không gian Kennedy của NASA tiến vào không gian. Vụ phóng diễn ra lúc 9 giờ tối theo giờ bang Florida. Chuyến đi của 3 nhà thám hiểm không gian người Mỹ và một đồng nghiệp từ cơ quan không gian châu Âu dự đến chạm đích ở cách trái đất 400 km vào chiều nay. Chuyến đi kéo dài khoảng 22 giờ. Đây là lần thứ 3 một tàu Dragon được gửi lên quỹ đạo từ khi NASA và SpaceX hợp tác nối lại nhiệm vụ phóng tàu du hành trên đất Mỹ vào năm ngoái, chấm dứt chuỗi 9 năm chờ đợi mệt mỏi của ngành không gian Hoa Kỳ. Trước đó, SpaceX vào tháng 9 đã thực hiện chuyến thám hiểm Inspiration 4, lần đầu tiên gửi một nhóm toàn phi hành gia nghiệp dư lên quỹ đạo. Động đất là hiện tượng thiên nhiên thảm khốc và ẩn chứa nhiều bí ẩn đối với khoa học, bao gồm tính bất ngờ của nó. Mới đây, các chuyên gia lại còn kinh ngạc phát hiện một vụ động đất xảy ra sâu 751 km dưới bề mặt trái đất, là cơn địa chấn sâu nhất từng được ghi nhận mọi thời đại. Đáng chú ý, địa điểm xảy ra ở nơi không thể ngờ. Vụ động đất sâu thẳm ghi nhận dưới đáy hòn đảo Ogasawara, ngoài khơi Nhật Bản. Tình trạng rung lắc không thể cảm nhận trên bề mặt mà chỉ có thể đo được bằng các thiết bị nhạy cảm nhất. Địa chấn xảy ra ở lớp phủ giữa hành tinh, được báo cáo lần đầu tiên vào tháng 6 trên tạp chí nghiên cứu địa vật lý, sử dụng công nghệ tiên tiến HyNet của Tokyo. Dưới áp lực và nhiệt độ vô cùng lớn tại tầng phủ giữa, đất đá rất khó để vỡ vụn do sự giải phóng năng lượng đột ngột. Thật ra,
Khoa học vẫn chưa biết rõ chuyện gì đã xảy ra trong lòng trái đất khi có động đất như vậy. Hầu hết động đất xảy ra ở các tầng nông hơn, không sâu quá 100 km bên dưới bề mặt. Trận động đất sâu thẳm vẫn là một bí ẩn đối với các nhà khoa học. Một giả thuyết đặt ra là ranh giới tầng phủ giữa và tầng phủ trên có lẽ khác với sự hình dung của các nhà nghiên cứu địa chất. Nói cách khác, vụ động đất thậm chí có thể thay đổi hiểu biết của giới khoa học về cấu tạo của các tầng của trái đất. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.